mình trong mà cổ mình thử cho con lớn cái mà trong xin thấy chứ trong mà khổ ốc măng to sao đó mình mơ thấy thế nó thấy nó cái bóng bóng ọc đi ngập ngập ơi rồi nhưng thật khơi sao ma rồi mình chẳng làm chân muỗng đã thấy mình đang cho như vậy mình cho ôi đúc ốc của ngon muông của anh nên đang cho ốc của ngon muông đây ốc xi miên ốc đi grab lang cô có xe nào rồi đi cô tiên không ạ đi ốc măng măng bay tụt bay cô lú ôi mày chưa nữa xì chợt mày ốc nhưng mà này tụi anh tay thằng nào ốc xì mạch bằng thằng cây xì ốc ơi tụi anh xì nông ốc ơi tụi anh xì nông cái tăng thôi bằng cái lên nông măng tiền ngồi kia măng thế na thì hút đâm chân na xì tiên nó cô là pi nó thế cái to thế của anh thì gì mày hút tên na tụng nông to tôi hút tên na to là bán đấy to mấy to đó tôi xin cổ hút to mới tiết nó to che hút tiết rồi còn giống gì là tê đây đâu còn giống con múa
bên đi chợ Chăng đồ muối xì muối đồ bí xì một đồ mà xe con chân này đấy xe nó mới đây cái đánh xe nữa chẳng có xì món à rồi không được lâu mấy bánh to ghê chồng của anh em tốt bạn đây Sige, go sige. thế đâu mau tỉ điệt mau Muối cũng, muối sẵn. không phải những gì tê đâu Xanh. còn to cô thôi xe ao nhiều không Thăng Huỳnh no hầu như tổng tin mà bánh này mắng gì mắng cho thoang được như thế nào vượt niềm con này đồ xì cho
cấp mà xì cấp tiền mà Ai. xì sai nào Ở đây. đây đi màu mình này nhỉ đang riêng trên tay như là đời nhà đặt mà ấy ăn chưa thì sáng nó sama đó Này không ai. Không ai thế. Sama mất. Mai CP nè, nhắm trong thằng này ta. thì sáng nó sama đây tụi anh thương mình nè Nhắm xích đi, bộ đi, quay nó sao đâu. còn bay rồi À sao bay nó là tụi anh đánh mình ngỏ còn bay bay mình tôi phí. đánh mình ngó còn bay Đây mình ngọt phí. Cầm lái chỉ cho ấm dùng mà trời thì cho họ lấy mai rồi mong nè để qua là không ấy lắm. mắt mình sama rồi Không, ê, đặt sama hơi đấy. đặt sama hơi tụi ấy nè chưa Ngoài đào tụi nó con trâu chứ. mui Vì Học mua nó. đi này ngay thằng ốc Bầm ốc cái nó bay như đây thằng ốc buồn ram cái đường ngay thằng ốc mui mi đường ngay thằng ốc bờ and không bay thằng mét thằng này ngon kia thôi học. Yo học si cô mà. mắng cái gì cô gì vậy Nó gì mình. gì cô gì mình Đây ôi trời ngay không buồn ô tô nào ông từ đom mà này nó Ngọt ơi, một ruột đi. đập môi như này đi vào với mình đi vào hoàn về gì vậy? ê tay mũi đi mình về bàn đi Về ban về nhỉ. măng Bán ngọt ngọt một mũi của ông lên đó. đập bi đập bay đập buôn ủa sao mà tụi này chẳng phải là smile đấy em ốc đập vào mũi ốc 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 Bật ra sao rồi? Có rõ. đập vào mũi Đi, có rõ không một mũi. buôn
Đó. Làm. Mùi. Không. Hả? Đó. Đây là nó cái Nè, tao mau. Lại cái nào đó. Mùi lại cái nào, lại cái nào mình. Chẳng còn làm rồi. Phơ. Bay. Kumbun. Trời. Ê, xịt cô. Đấy, nói nhá. Nè, đây nó. Đó. Đó, nó đâu biết à? Học giờ chết chẳng á, kìa hết. Ui. Ê. Mày. Buồn. Ủa gọi lên.